Chào các bạn đã đến với video này của mình. Thì trong video này mình sẽ làm là video tổng hợp tất cả các Richie mình biết á, là các bạn kiểu như là xem những cái Richie đó nhiều lần lắm rồi, các bạn gần như không đăng ký. Thì mình hứa các bạn năm nay mình sẽ ra rất là nhiều video như là YouTuber Slam, Unicorn Slam, rất là nhiều vlog này kia, có cả tròn nha, dạy thử thách và cái gì ta, Rushi. Mình thiệt luôn á, nhưng thì chắc là chỗ mà mình thường hay mua nhiều nhất đó là Aurora. Và trong cái sắp tới này thì ngày mai mình sẽ quay so sánh Rushi hàng thiệt và Rushi hàng giả. Rushi hàng giả mình mua Rushi hàng giả thiệt chứ đã, mà không có Rushi hàng thiệt giống như vậy. Ok, mình không có mua giống thì để so sánh có Rushi hàng fake có hợp với các bạn không hay. Thì trong video ngày hôm nay thì mình sẽ tổng hợp tất cả các Rushi mình quay. Đây là lần cuối cùng mà mình quay cái đó luôn, mình sẽ quay rất là nhanh. Đầu tiên lấy túi, mình không nói gì. Lồng tin tennis,
Trời ơi. Trời ơi. Đây cho các bạn xem kịch nha. Mình quay cái ghế học của mình á. Rất là nhiều. Trong số điểm em răng nhất. Tại vì các bạn nghe cái ghế này. Tại vì nó mềm. Nếu các bạn thích cái video này nhớ like, subscribe. Mình hứa với các bạn là sẽ có hậu trường các bạn cùng nhắc phim nha. Mình có hậu trường đàng hoàng nữa nha. Và trong video này mình cũng quay hậu trường á. Đó nhá. Và các bạn thích video này nhớ like, subscribe, chia sẻ với các bạn bè. Mình nói hơi nhỏ thì mong các bạn thông cảm. Bye. Giờ quay hậu trường nha. Mình đã hứa là quay hậu trường đúng không? Đây hậu trường.